Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Language Unit 1, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Phần 1. Vocabulary. 1. Write the words given in the box next to their meanings. Viết những từ được đưa ở trong hộp cạnh với ý nghĩa của chúng. Ở đây, trong hộp chúng ta có các từ này. Và các bạn hãy điền các từ ở trong hộp vào các khoảng trống phù hợp với những ý nghĩa được giải thích ở cột tiếp theo. Đầu tiên, thứ nhất, gifted, having a natural ability to do something well. Tài năng, có khả năng tự nhiên làm một điều gì đó tốt. Ở đây, trong hộp chúng ta có từ talented, có nghĩa là năng khiếu, tài năng là phù hợp. Two, very successful and admired by other people. Rất thành công và được ngưỡng mộ bởi những người khác. Ở đây, từ phù hợp chính là distinguished, ưu tú. Three, regarded by society as acceptable, proper and correct. Được xã hội công nhận là đúng, phù hợp và chính xác. Từ phù hợp chính là respectable, đáng kính trọng. Four, kindness or willingness to give. Tử tế, lòng tốt và sẵn sàng cho đi. Từ phù hợp chính là generosity. Cuối cùng, something that has been obtained by hard work, ability or effort. Một điều gì đó đạt được bằng sự chăm chỉ và khả năng hay nỗ lực. Từ phù hợp chính là achievement, thành tựu. Chuyển sang bài thứ hai. Two, complete the sentences with the correct form of the words in one. Hoàn thành những câu sau với dạng đúng của các từ ở trong bài 1. Ở đây chúng ta có 5 câu. 1. Alexander Yersin, who has quite a career in medicine, devoted his life to the poor and sick people in Vietnam. Ở đây, từ phù hợp chính là distinguished. Alexander Yersin, người có một sự nghiệp xuất sắc trong ngành y, cống hiến cuộc đời mình cho những người nghèo và bệnh tật ở Việt Nam. 2. Hardworking and students should be given more opportunities to develop their skills. Từ phù hợp chính là talented. Những sinh viên chăm chỉ và có tài năng thì nên được đưa nhiều cơ hội hơn, được trao nhiều cơ hội để phát triển kỹ năng của họ. 3. The new album is one of his greatest. It sold 50,000 copies just in the first week. Từ phù hợp chính là achievements. Các bạn chú ý nên để achievements ở dạng số nhiều, bởi vì đây là one of his greatest achievements, tức là một trong những cái thành tựu. Cái album mới là một trong nhiều thành tựu của anh ấy. Nó được bán
50.000 bản chỉ trong tuần đầu tiên. For after my father got a well-paid job at an international company, we moved to a neighborhood. Ở đây, từ phù hợp chính là respectable. Sau khi bố tôi có được một công việc trả lương cao tại một công ty đa quốc gia thì chúng tôi chuyển đến một khu phố khang trang hơn. 5. Don't allow other people to take advantage of you. You should learn to give wisely. Ở đây, từ phù hợp chính là generosity. Đừng cho phép người khác lợi dụng sự hào phóng của bạn. Bạn nên học cách cho đi một cách khôn ngoan. Chuyển sang mục pronunciation, phát âm, homophones, những từ đồng âm. Trước khi làm bài tập, chúng ta sẽ nghiên cứu phần Do you know? Bạn có biết homophones are words or combinations of words that have different spellings and meanings, but the same pronunciation. Những từ đồng âm là những từ hay là một tổ hợp các từ có những cái cách viết khác nhau, ý nghĩa khác nhau, nhưng có chung cách phát âm. Examples, ví dụ. To, cả ba từ này đều được đọc là to, nhưng có ý nghĩa khác nhau và cách viết khác nhau. Peace, their, father, whose, jeans, board, your, theirs, new, weather, council. Bây giờ chúng ta cùng nhau làm bài tập. 1. Listen to pairs of sentences. Write the correct words in the gaps. The first pair has been done as an example. Các bạn hãy lắng nghe các cặp câu và viết đúng từ vào trong khoảng trống. Cụm đầu tiên thì đã được làm như là một ví dụ. 1. Các bạn sẽ cùng lắng nghe và chúng ta sẽ làm bài tập nhé. Unit 1, page 8. Pronunciation. Activity 1. Listen to pairs of sentences. Write the correct words in the gaps. The first pair has been done as an example. 1. A. My English class is at 2 o'clock. B. It's never too late to learn another language. Các bạn thấy rằng ở đây trong hai câu đều có từ chữ, mặc dù ý nghĩa khác nhau nhưng cách phát âm giống nhau. Chữ. Bây giờ chúng đã chuyển sang làm bài 2. Các bạn hãy lắng nghe và nhận biết các từ có chung cách phát âm nhưng tùy vào bối cảnh các bạn hãy phân biệt đâu là từ nào nhé. 2. A. His father is a guitarist, but he wasn't allowed to play any musical instruments until he was 15. B. Please read the letter aloud to us. Ở đây, từ đầu tiên chính là từ allowed. Thứ hai chính là allowed. A.
His father is a guitarist, but he wasn't allowed to play any musical instrument until he was 15. Bố của tôi là một nghệ sĩ guitar và ông ấy không được phép chơi bất kỳ nhạc cụ nào đến khi mà ông ấy 15 tuổi. B. Please read the letter aloud to us. Xin vui lòng đọc bức thư này to lên giúp chúng tôi. 3. A. You can write your life story and post it on this website. B. I hope we're doing the right thing. Đầu tiên, chúng ta sẽ có từ write và write. A. You can write your life story and post it on this website. Bạn có thể viết về câu chuyện cuộc đời bạn và đăng tải lên trong web này. B. I hope we are doing the right thing. Tôi hy vọng chúng ta đang làm điều đúng đắn. 4. A. J.K. Rowling's new novel will come out next month. B. I knew where he was hiding, but I didn't know why he was wanted. Trong câu 4, từ đầu tiên sẽ là knew và new. A. J.K. Rowling's new novel will come out next month. Tiểu thuyết mới của J.K. Rowling sẽ ra mắt vào tháng tới. I knew where he was hiding, but I don't know why he was wanted. Tôi biết là anh ấy ẩn nấp ở đâu, nhưng tôi không biết tại sao anh ấy bị truy nã. Phải. A. Beethoven composed some of his finest works here in this house. B. Did you hear the latest news about Steven Spielberg's film? Chúng ta có here A. Beethoven composed some of his finest works here in this house. Beethoven đã sáng tác một trong những cái tác phẩm tuyệt vời nhất, tốt nhất ở đây, trong ngôi nhà này. B. Did you hear the latest news about Steven Spielberg's film? Bạn đã nghe về tin mới nhất về bộ phim của Steven Spielberg chưa? 6. A. She has been involved in many community projects. B. Jan has just posted his latest bean soup recipe on the internet. You should try it out. Chúng ta có từ been. She has been involved in many community projects. Cô ấy tham gia vào nhiều dự án cộng đồng. Jan has just posted his latest bean soup recipe on the internet. You should try it out. Jan vừa mới đăng tải món canh đậu mới nhất của anh ấy lên internet. Bạn nên thử nó. 2. Listen and repeat the sentences in one. Các bạn hãy lắng nghe và nhắc lại những câu ở trong bài tập 1 chúng ta vừa hoàn thành. Sau đó,
chuyển sang mục ngữ pháp. Grammar, the past simple and the past continuous. Thì quá khứ đơn và quá khứ tiếp diễn. Các bạn cần nhớ rằng, remember, the past continuous is used to talk about a past action in progress, and the past simple to talk about a shorter action that interrupted it. Các bạn nên nhớ rằng thì quá khứ tiếp diễn dùng để nói về một cái hoạt động ở trong quá khứ đang xảy ra, và thì quá khứ đơn dùng để nói về một cái hành động ngắn hơn mà làm gián đoạn cái hành động đang xảy ra. Example: A storm hits the island while I was enjoying my holiday there last year. Cơn bão đi đổ bộ vào hòn đảo trong khi tôi đang tận hưởng kỳ nghỉ ở đó năm trước. The past continuous can be used with always, constantly to describe repeatedly or irritating actions or events in the past. It is similar to used to, but usually has negative meaning. Thì quá khứ tiếp diễn có thể được sử dụng với always và constantly, dùng để mô tả những cái hành động lặp đi lặp lại gây khó chịu ở trong quá khứ. Và điều này cũng tương tự với used to, nhưng mà cái hàm nghĩa của cái quá khứ tiếp diễn khi mô tả cái hành động hay sự việc này nó có ý nghĩa tiêu cực. Example: Our neighbor was always complaining about the noise in the building. Người hàng xóm của tôi liên tục phàn nàn về cái âm thanh ở trong tòa nhà. Vận dụng kiến thức, chúng ta cùng bắt đầu làm bài tập 1. Put the verbs in brackets in the past simple or the past continuous. Để những động từ ở trong ngoặc đơn ở trong thì quá khứ đơn hoặc là quá khứ tiếp diễn. Ở đây các bạn cần phải nhớ rằng công thức của thì quá khứ đơn chính là chủ ngữ cộng với động từ ở thì quá khứ đơn. Còn past continuous, quá khứ tiếp diễn, công thức sẽ là chủ ngữ cộng với lại was nếu đại từ là số ít, và were nếu đại từ là số nhiều, cộng với lại động từ ở dạng tiếp diễn thêm đuôi ing. Bây giờ áp dụng, chúng ta cùng làm bài tập 1. 1. This morning when the alarm clock go off, I have a sweet dream. Ở đây, cái hành động đồng hồ báo thức rung là hành động chen ngang, còn đang có một giấc mơ đẹp là hành động xảy ra liên tục. Do vậy chúng ta sẽ để hành động thứ nhất ở past simple, quá khứ đơn, và hành động đang xảy ra là was having. Tức là sáng nay khi mà chiếc đồng hồ báo thức rung lên thì tôi đang có một giấc mơ đẹp. 2. Carol met her husband while she traveled in Europe. Ở đây, hành động meet chen ngang trong cái việc cô đã xảy ra từ trước chính là travel Europe. Vậy chúng ta sẽ chia meet ở meet quá khứ đơn thành met và travel thành quá khứ tiếp diễn là was traveling. Carol gặp chồng của cô ấy trong khi cô ấy đang du lịch châu Âu. Câu thứ 3. I work on my computer when there be
a sudden power cut and all my data be lost. Ở đây, work là hành động đang xảy ra và hành động mất điện, power cut, đột ngột xảy ra, gây ra gián đoạn hành động work, và data cũng là hành động diễn ra kế theo đó. Do vậy chúng ta sẽ chia was working. Quá khứ tiếp diễn ở đây, chen ngang was, và tiếp theo đó sẽ là were. Trong khi tôi đang làm việc trên máy tính thì bỗng nhiên mất điện và tất cả dữ liệu của tôi thì biến mất. For when we share a room 2 years ago, Lynn always take my things without asking. Ở đây các bạn thấy rằng always, theo như chú ý, chúng ta dùng với nghĩa hành động lặp đi lặp lại, gây khó chịu, mang hàm nghĩa tiêu cực. Do vậy chúng ta sẽ chia ở thì quá khứ tiếp diễn và when, chỉ một sự việc trong quá khứ, shared, was always taking. Khi mà chúng tôi cùng ở chung phòng 2 năm trước thì Lynn luôn luôn lấy đồ của tôi mà không hỏi han gì cả. Fi ran Tom corn yesterday. I do the washing up in the kitchen, so I not hear the phone. Ở đây hành động corn diễn ra bất ngờ, gây gián đoạn trong lúc đang giặt. Do vậy chúng ta sẽ để called thì quá khứ đơn, was doing, đang làm việc trong một thời điểm quá khứ, và kết quả của hành động tiếp theo chính là did not hear. Khi mà Tom gọi điện vào hôm qua trong lúc tôi đang dọn dẹp nhà bếp, do vậy tôi không nghe thấy tiếng điện thoại. Sick, Frank constantly asked for money last year when he be still out of work. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng thì past continuous, was constantly, asking when he was. Frank liên tục hỏi tiền tôi vào năm trước khi mà anh ta không có công việc làm. Last year thể hiện rõ thời điểm trong quá khứ. 7. Mark requests complete silence when he composed music. Chúng ta sẽ để request ở dạng quá khứ đơn. Requested when he was composing. Mark yêu cầu sự im lặng hoàn toàn khi mà anh ta đang biên soạn nhạc. 8. In 14 and 17, Loigiaihay joined the army of Loigiaihay, who then led the resistance movement in the mountainous regions.
Ở đây chúng ta sẽ điền worse than leading. In 1417, Nguyễn Trãi joined the army of Lê Lợi, who was then leading the resistance movement in the mountainous regions. Năm 1417 thì Nguyễn Trãi tham gia vào đội quân của Lê Lợi, người đã lãnh đạo phong trào kháng chiến của dân tộc vùng núi. Tiếp theo, chuyển sang một ngữ pháp thứ hai. Definite articles and omissions of articles. Mạo từ xác định và việc loại bỏ các mạo từ. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu phần Do you know? Bạn có biết? The definite article the is generally used before a singular or plural noun when we talk about a specific thing or action. Mạo từ xác định the thường được sử dụng trước danh từ số ít hoặc số nhiều khi chúng ta nói về một vật hay là một hành động cụ thể. Examples: The dog that bit me ran away. Con chó đã cắn tôi, chạy rồi. I like the films directed by Steven Spielberg. Tôi thích bộ phim được đạo diễn bởi Steven Spielberg. Other rules, những cái quy tắc khác. 1. Use of the before. Chúng ta sử dụng the trước. Names of musical instruments. Tên của các nhạc cụ. Examples: Play the piano. Chơi piano. Names of oceans, rivers, seas, deserts, ranges of mountain, island groups. Tên của các đại dương, sông, biển, sa mạc, các dãy núi và các nhóm quần đảo. Examples: The Pacific Ocean, the Red River, the Sahara, the Andes, the Bahamas. Geographical areas, names of countries with kingdom or states in their names, plural names of countries. Các khu vực địa lý, tên của các nước có kingdom hoặc là states ở trong tên và những cái danh từ số nhiều của các quốc gia. Ví dụ: The Middle Age, the United States, the Netherlands. Names of organizations, museums, hotels, important buildings. Tên của các tổ chức, bảo tàng, khách sạn và những tòa nhà quan trọng. Ví dụ: The United Nations, the Louvre, the Grand Hotel, the Twin Towers. Adjectives used as nouns, people of a country. Những cái tính từ được sử dụng như danh từ hoặc là những người ở trong một quốc gia. Ví dụ: The rich, the poor, the Japanese. Unique objects, transport system. Những cái vật độc nhất hoặc là hệ thống giao thông. Ví dụ: The Sun, the London Underground. Names of newspapers, mass media. Tên của các tòa báo, truyền thông đại chúng. Ví dụ: The Washington Post, the Internet. Phần thứ hai, omissions of articles before. Chúng ta sẽ bỏ những cái mạo từ trước. Sports, means of transport. Thể thao hoặc là các phương tiện giao thông. Examples: ví dụ: Play tennis, travel by underground. Streets, lakes, bays, mountains, islands, most countries, states, cities, continents. Các con đường, hồ, vịnh, núi, đảo, các quốc gia, bang, thành phố và châu lục. Example: Baker Street, Salt Lake,
Easter Island, Mount Everest, New York, Africa. Tiếp theo, academic subjects, nationalities and languages. Những cái bộ môn học thuật, quốc tịch và ngôn ngữ. Ví dụ, history, geography, Japanese. Magazines, tạp chí. Ví dụ, New Scientist. Áp dụng nội dung kiến thức vừa học, chúng ta chuyển sang làm bài tiếp theo. 2. Complete the gaps with the when necessary. If an article is not necessary, write across. Hoàn thành các khoảng trống với the. Chỗ nào cần thiết. Nếu như một mạo từ không cần thiết thì hãy đánh dấu chéo. 1. Here's book you asked to borrow. Ở đây, từ book đã được xác định bởi vì bạn đã hỏi. Đây là cuốn sách mà bạn đã hỏi để mượn. Tức là cả người nói và người nghe biết được cuốn sách nào. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng the. Here's a book you asked to borrow. 2. There are some reports on oil slick in Mediterranean Sea. Ở đây chúng ta sẽ điền the và the. Bởi vì oil slick đã được xác định nên sử dụng the vì nó ở vùng biển xác định. Câu tiếp theo. Kangaroos are found only in Australia. Ở đây, kangaroo là động vật nói chung. Chúng ta không cần mạo từ the. Và Australia cũng không cần the. 4. Angelina is working for a charitable organization that helps people with disabilities. Ở đây, chúng ta sẽ không cần dùng the vì nói về việc những người nói chung. Angelina đang làm việc cho tổ chức từ thiện giúp đỡ người khuyết tật nói chung. Không cụ thể là ai cả. Five. Is United Arab Emirates part of South Asia or Middle East? Ở đây chúng ta sẽ điền the. Và South Asia thì không cần. Nhưng Middle East thì lại cần. Bởi vì United Arab Emirates và Middle East là các geographical areas, names of countries. Còn South Asia chỉ là một khu vực địa lý nói chung. 6. Last summer, we traveled to many places. We visited Taj Mahal in India, climbed Mount Everest in Himalayas, and took a cruise to Bahamas. Ở đây chúng ta sẽ cần điền the. Taj Mahal in India thì không cần. Climbed Mountain Everest in the Himalayas. Took a cruise to the Bahamas. 7. I love Spain. I find Spanish very friendly, but I can't say much in Spanish. Ở đây chúng ta không cần dùng the trước Spain, nhưng chúng ta cần the Spanish. Tuy nhiên thì ngôn ngữ Spanish thì không cần. Chúng ta cần điền the trước Spanish bởi vì đây là thể tính từ
được sử dụng như danh từ people of a country. Tôi thì yêu thích tiếng Tây Ban Nha. Tôi thấy người Tây Ban Nha rất thân thiện. Tuy nhiên thì tôi không nói được nhiều tiếng Tây Ban Nha. 8. My favorite pastime is playing guitar, but my best friend prefers playing tennis. Ở đây chúng ta có the guitar, bởi vì đây là tên một musical instrument. Tiếp theo, play tennis thì không cần. Các bạn nhớ rằng chúng ta sẽ omissions of articles before sports. Bỏ the trước tên một môn thể thao. Cho nên tennis sẽ không cần the. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chuyển sang phần tiếp theo. Indefinite articles, những cái mạo từ không xác định. Cùng nhau tìm hiểu phần Did you know? Did you know? Bạn có biết? In general, an is used before singular countable nouns. No articles are used before plural or uncountable nouns when they are used in an abstract general meaning. Nhìn chung, an được sử dụng trước danh từ đếm được số ít. Không có mạo từ được sử dụng trước danh từ số nhiều hoặc là không đếm được khi chúng được sử dụng ở trong một bối cảnh mang hàm nghĩa chung chung hoặc là trừu tượng. Examples, ví dụ, I have a cat. Cat, singular, countable noun. Tôi có một con mèo, thì từ cat là danh từ đếm được số ít. Children should not stay up late at night. Children, plural noun, general meaning. Trẻ em thì không nên thức khuya vào ban đêm. Ở đây, children mang hàm nghĩa chung chung và là danh từ số nhiều, cho nên chúng ta sẽ không sử dụng hoặc an. We need more information and advice. Information, advice, uncountable nouns. Các bạn thấy rằng ở đây information và advice trong câu này chúng tôi cần thêm nhiều thông tin và lời khuyên mang hàm nghĩa chung chung và đồng thời cũng là danh từ không đếm được. Vì là danh từ không đếm được cho nên chúng ta sẽ không sử dụng hoặc an. Other rules, những cái quy tắc khác. Use of an, việc sử dụng hoặc an. After, what, such, quite, plus countable noun. Chúng ta sẽ sử dụng mạo từ hoặc an sau what, such, quite cộng với lại danh từ đếm được. Ví dụ, what a magnificent house. We shouldn't go out in such a bad storm. It's quite a small house. Tiếp theo, to describe your identity, để mô tả các công việc hoặc là nhận dạng. My mother is a doctor. Brian is an Englishman. With possessive, với sự sở hữu. Ví dụ, he's a friend of mine. Before an illness, exception, have the flu, measles. Trước tên bệnh, ngoại lệ, đó chính là have the flu, measles. Examples, ví dụ, I've got a headache. I've got a cold. Áp dụng kiến thức khoa học, chúng ta cùng nhau làm bài thứ 3. Complete the gaps with an, or cross if an article is not necessary. Chúng ta sẽ hoàn thành với mạo từ an hoặc là một dấu gạch chéo nếu như mà mạo từ không cần thiết. 1. There's chance that she will win the competition again. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng sẽ có một cơ hội
là cô ấy sẽ chiến thắng lại một lần nữa. 2. What? Nice weather. Let's go for picnic. Weather, danh từ không đếm được, do vậy chúng ta sẽ không sử dụng. Nhưng let's go for picnic. Thời tiết thật đẹp, hãy đi picnic. 3. I went to see Dr. Nga yesterday because I had fever. She asked me to stay in bed for 2 days. Chúng ta sẽ không sử dụng mạo từ ơ hoặc ân trước tên người. I had a fever. Và stay in bed, ở trên giường. I went to see Dr. Nga yesterday because I had a fever. She asked me to stay in bed for 2 days. Hôm qua, tôi có đến gặp bác sĩ Nga vì tôi bị sốt. Cô ấy yêu cầu tôi nằm trên giường khoảng 2 ngày. 4. My friend Brian is Scot. On special occasions, he wears skirts and plays the bagpipe. Ở đây, chúng ta sẽ sử dụng a. Occasions là số nhiều, chúng ta sẽ không sử dụng. Và a. Kilt. My friend Brian is a Scot. On special occasions, he wears a kilt and plays the bagpipe. Bạn của tôi, Brian, là người Scot, và trong những dịp đặc biệt thì anh ấy sẽ mặc váy và chơi kèn túi. Đây là váy dân tộc. 5. I'm not talking about global warming, but traffic congestion. This is quite different problem in our city. Ở trong câu 5 này, chúng ta sẽ không sử dụng ở vị trí thứ nhất và quite, cho nên chúng ta sử dụng ở. I'm not talking about global warming, but traffic congestion. This is quite a different problem in our city. Tôi đang không nói về vấn đề nóng lên toàn cầu, mà là sự tắc nghẽn giao thông. Đây là một vấn đề khá là khác biệt ở thành phố chúng ta. 6. The teacher gave us tests on indefinite articles yesterday. It wasn't easy, but I could get good mark in the test. Ở đây chúng ta sẽ điền gave us a test on indefinite articles, bởi vì đây là số nhiều. Get a good mark. Giáo viên đưa cho chúng tôi một bài kiểm tra về một bài báo không xác định ngày hôm qua. Nó không dễ dàng, nhưng tôi có thể đạt được điểm tốt trong bài kiểm tra này. 7. I like ice cream, but I'm not in the mood for ice creams now. Ice cream, danh từ không đếm được. Nhưng mà một cái kem thì lại đếm được. Tôi thích kem, nhưng tôi không có tâm trạng cho một cái kem bây giờ. 8. Let's go for coffee. No thanks, I don't drink coffee. Các bạn lưu ý rằng một cốc cà phê thì đếm được, nhưng cà phê thì lại không đếm được. Let's go for a coffee. No thanks, I don't drink coffee. Chúng ta hãy đi uống một cốc cà phê. Hàm ý của người nói đây là một cốc cà phê, còn ở đây là cà phê nói chung. Nào, hãy làm một tách cà phê thôi. Không cảm ơn, tôi không uống cà phê. Chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 4. 4.
Read the following stories and complete each graph with an article right across if an article is not necessary. Hãy đọc câu chuyện dưới đây và hoàn thành vào các khoảng trống với một mạo từ. Viết dấu gạch chéo nếu như mà không cần đến mạo từ. Chúng ta cùng bắt đầu làm nhé. I had a very bad experience last Sunday. I bought a flash drive from a computer store in a local shopping center. When I went back home, I inserted it into my computer, but it was not recognized. I took it back to the store, but the store manager got very angry. He pointed at a crack on the flash drive and said his store was not responsible for such a defect because it has probably been caused by my carelessness. I couldn't say a word and had to buy another flash drive. Ở đây, tôi có một trải nghiệm tồi tệ. Đây là trải nghiệm lần đầu tiên được nhắc đến, do vậy chúng ta sẽ sử dụng a. Last Sunday thì không cần sử dụng mạo từ. Các vị trí 3, 4, 5 chúng ta cần có a, bởi vì lần đầu được nhắc đến. A flash drive, a computer store, a local shopping center. When I went back home, chúng ta có cụm từ cố định go back home. Quá khứ thành went back home, có nghĩa là trở về nhà, không cần mạo từ. I took it back to the store. Ở đây store ám chỉ computer store đã được nhắc đến ở mục 4. Do vậy ở mục 7 chúng ta cần điền the manager. Ở đây chúng ta cần điền the bởi vì đã được xác định dựa vào cửa hàng đã được xác định đó rồi. 9. Ở đây đang muốn đề cập đến số lượng một cái vết bị nứt. Do vậy chúng ta dùng a. Flash drive ở đây mục 10 đã được nhắc đến ở mục 3. Do vậy chúng ta dùng the. Tiếp theo, a defect. Ở đây chúng ta sử dụng a vì được nhắc đến lần đầu. Danh từ chung chung. Và tương tự như vậy, 12 cụm say a word, nói một lời. Chúng ta cùng nhau dịch nhé. Tôi đã có một trải nghiệm rất không vui. Vào Chủ nhật tuần trước, tôi mua một ổ đĩa flash từ một cửa hàng máy tính ở một trung tâm mua sắm địa phương. Khi tôi trở về nhà, tôi đưa cái ổ đĩa đó vào trong máy tính, nhưng nó không được nhận diện. Tôi mang trở lại cửa hàng và người quản lý cửa hàng thì rất là bực tức. Anh ta chỉ vào một cái vết nứt ở trên cái ổ đĩa và nói rằng cửa hàng của anh ta thì không chịu trách nhiệm cho cái khiếm khuyết này, bởi vì cái ổ đĩa chắc chắn đã bị gây ra bởi vì cái khiếm khuyết này có thể chắc chắn là đã được tạo ra bởi sự bất cẩn của tôi. Tôi không nói một lời nào được và tôi phải mua một cái ổ đĩa flash khác. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Language Unit 1
sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.